Ở châu Âu thì Pháp và Tây Ban Nha là hai quốc gia tương đối là nổi tiếng. Pháp thì nằm ở trung tâm của Tây Âu hướng ra Đại Tây Dương, eo biển Manche và Địa Trung Hải. Còn Tây Ban Nha thì chiếm phần lớn bán đảo Iberia, nằm ngay ở phía nam của nước Pháp, đồng thời kiểm soát lối ra vào giữa Đại Tây Dương và Địa Trung Hải. Hai quốc gia này là hai quốc gia láng giềng với nhau. Họ sở hữu một đường biên giới vô cùng đặc biệt, thậm chí có những nơi mà lúc thì thuộc Pháp, lúc thì lại thuộc Tây Ban Nha. Họ cũng là những đối thủ truyền kiếp của nhau không chỉ trong bộ môn bóng đá. Chào mừng đến với câu chuyện ngày hôm nay. Hãy thử so sánh một chút về Pháp và Tây Ban Nha. Xét về mặt diện tích trước thì cái phần lãnh thổ ở châu Âu tính riêng, Pháp rộng khoảng hơn 550.000 km vuông, Tây Ban Nha khoảng 506.000 km vuông. Như vậy thì Pháp chỉ lớn hơn Tây Ban Nha khoảng gần 46.000 km vuông, tương đương chưa đến 10%. Tuy nhiên nếu tính cả các vùng hải ngoại như là Guyana thuộc Pháp ở Nam Mỹ, ở một số vùng ở châu Phi hay là một số nơi khác thì diện tích nước Pháp sẽ tăng lên thành 630.000 km vuông. Tây Ban Nha cũng có quần đảo Canary cùng với hai thành phố Ceuta và Melilla ở Bắc Phi, nhưng phần lãnh thổ ngoài châu Âu nhỏ hơn Pháp rất nhiều. Nói đơn giản, trên bản đồ châu Âu thì hai nước có thể nói là đồng cân đồng lạng, nhưng nếu xét toàn bộ lãnh thổ trên toàn cầu thì Pháp sẽ nhỉnh hơn khá rõ. Về dân số thì khoảng cách lớn hơn đáng kể. Pháp đang có khoảng gần 70 triệu người, trong khi Tây Ban Nha có gần 50 triệu người. Như vậy là Pháp đông dân hơn Tây Ban Nha khoảng gần 20 triệu người, tức gần toàn bộ dân số của một quốc gia cỡ trung bình. Do diện tích hai nước không chênh lệch quá lớn, Pháp cũng có thị trường nội địa rộng hơn và mật độ dân cư nhìn chung là cao hơn Tây Ban Nha. Tuy nhiên, dân số Tây Ban Nha đang tăng lên khá nhanh, không phải là vì người Tây Ban Nha đẻ nhiều hơn mà là nhờ nhập cư. Chỉ trong một năm, dân số nước này có khi đã tăng gần nửa triệu người và liên tiếp lập mức cao nhất lịch sử trong những năm gần đây. Về kinh tế, Pháp vẫn đứng ở đẳng cấp cao hơn. Theo số liệu của Ngân hàng Thế giới, GDP danh nghĩa của Pháp đạt khoảng 3.370 tỷ đô la Mỹ, trong khi Tây Ban Nha là chưa đầy 2.000 tỷ đô la Mỹ, tức là quy mô kinh tế của Pháp lớn gấp khoảng 1,8 lần Tây Ban Nha. Thu nhập bình quân đầu người của Pháp vào khoảng 49.000 đô một người một năm, còn Tây Ban Nha vào khoảng 38.600 đô một người một năm. Pháp thì mạnh về hàng không, công nghiệp quốc phòng, năng lượng hạt nhân, các loại hàng xa xỉ, tài chính và các tập đoàn đa quốc gia. Còn Tây Ban Nha nổi bật về du lịch, xây dựng, hạ tầng, ô tô, nông nghiệp Địa Trung Hải và năng lượng tái tạo. Dẫu vậy, Tây Ban Nha hiện tại đang có mức tăng trưởng kinh tế là ấn tượng hơn so với nước Pháp. Bây giờ hãy đến với câu chuyện địa lý về phần biên giới của Pháp và Tây Ban Nha. Thì hai nước này có đường biên giới trên bộ với nhau. Biên giới giữa Pháp và Tây Ban Nha dài khoảng 620 cây số. Thì đây cũng là một con số tương đối là dài, chạy từ khu vực vịnh Biscay ở phía tây đến bờ Địa Trung Hải ở phía đông. Điểm đặc biệt là phần lớn đường biên giới này không chạy qua khu vực đồng bằng hay ven theo một con sông lớn mà bám vào một dãy núi, đó là dãy Pyrenees. Dãy núi này dài hơn 430 cây số, có nơi rộng hàng trăm cây số, tạo thành một bức tường tự nhiên khổng lồ, ngăn cản bán đảo Iberia với phần còn lại của châu Âu. Vì thế, nhìn từ góc độ địa lý, Tây Ban Nha giống như một pháo đài bán đảo, ba mặt thì giáp biển, còn mặt duy nhất nối với lục địa châu Âu thì lại bị cái dãy Pyrenees này chắn ngang. Điều thú vị là ở chính giữa đường biên giới của Pháp và Tây Ban Nha lại tồn tại một quốc gia khác. Quốc gia này mang tên Andorra, chèn vào giữa hai nước. Và quốc gia nhỏ bé này nằm hoàn toàn trong dãy núi Pyrenees, khiến biên giới trực tiếp giữa Pháp và Tây Ban Nha bị chia thành hai đoạn. Andorra rất là nhỏ, lọt thỏm ở trong dãy núi, diện tích chỉ khoảng 468 km vuông, tức là có khi chỉ tương đương một vài đơn vị cấp xã của Việt Nam cộng lại với nhau, và dân số chỉ khoảng 80.000 người, gấp 2 sức chứa tối đa của sân vận động quốc gia Mỹ Đình. Dù bé như một thung lũng có quốc kỳ, Andorra vẫn là một nước độc lập, giàu có, nổi tiếng nhờ du lịch với trượt tuyết, mua sắm miễn thuế và hệ thống ngân hàng. Điểm đặc biệt đó là nước này có hai nguyên thủ quốc gia cùng một lúc, và hai nguyên thủ quốc gia này bạn đoán xem đến từ đâu? Hai nguyên thủ quốc gia của Andorra đó là Tổng thống Pháp và giám mục xứ Urgell của Tây Ban Nha. Một mô hình đồng thân vương rất hiếm trên thế giới. Nước này nằm giữa hai nước lớn kia, họ không có quân đội thường trực, không có sân bay quốc tế riêng và cũng không giáp biển. Nhưng nhờ nằm giữa hai nước kia, phong cảnh lại đẹp, thuế thấp và xã hội ổn định. Nơi đây trở thành một trong những quốc gia nhỏ bé nhưng thịnh vượng nhất của châu Âu. Trở lại với đường biên giới giữa Pháp và Tây Ban Nha, thì địa hình chủ yếu là núi cao, thung lũng hẹp, sườn dốc và những con đèo quanh co. Đỉnh cao nhất của toàn dãy Pyrenees đó là đỉnh Aneto. Đỉnh này cao 3.404 m và nằm trên lãnh thổ Tây Ban Nha. Nhiều khu vực mùa đông sẽ có tuyết dày, giao thông khó khăn. Bởi vậy trong lịch sử, quân đội muốn vượt từ Pháp sang Tây Ban Nha hoặc ngược lại thường chỉ có thể đi qua một số đoạn cửa núi và hành lang nhất định. Tuy nhiên cần phải khẳng định rằng
Pyrenees không phải là một bức tường hoàn toàn kín, vẫn có những khu vực để có thể đi qua. Đó là những cái thung lũng bị chia cắt, những cái làng mạc nằm rải rác và nhiều tuyến đường xuyên hầm xuyên đèo. Chính địa hình ấy khiến vùng biên giới này từng ít dân, khó kiểm soát và có bản sắc địa phương rất mạnh mẽ. Ở thời hiện đại thì Pháp và Tây Ban Nha đã có những cái đường hầm xuyên núi như là đường hầm Somport hay là Bielsa giúp rút ngắn hành trình ở khu vực trung tâm. Tuy vậy, số tuyến đường lớn xuyên biên giới vẫn còn tương đối ít so với chiều dài hơn 600 cây số của đường biên giới. Thế nên chỉ cần một đoạn bị tuyết lở, bị tai nạn hay là biểu tình phong tỏa, giao thông hàng hóa giữa bán đảo Iberia và phần còn lại của châu Âu sẽ bị ảnh hưởng đáng kể. Trong quá khứ, những cuộc phong tỏa của những người nông dân tại những tuyến cao tốc biên giới từng gây ùn tắc lớn, cho thấy vai trò của dãy núi Pyrenees vẫn còn nguyên trong thời hiện đại. Biên giới này vừa là tuyến phòng thủ, vừa là tuyến đường xâm lược ở lịch sử. Khi Pháp mạnh, quân Pháp có thể vượt núi tiến xuống bán đảo Iberia. Khi Tây Ban Nha mạnh thì quân Tây Ban Nha lại tràn qua dãy núi Pyrenees để đe dọa miền nam của nước Pháp. Do địa hình núi non hiểm trở với một số đường mòn nên suốt nhiều thế kỷ, đây cũng từng là thiên đường của bọn buôn lậu. Chúng vận chuyển thuốc, rượu, gia súc, cà phê, đường và những hàng hóa chịu thuế cao qua các lối mòn trên núi mà lực lượng biên phòng rất khó kiểm soát. Rồi ngay trong những thời kỳ rối ren của một trong hai nước thì hàng chục nghìn người tị nạn rồi là những thành viên của lực lượng kháng chiến cũng bí mật vượt qua dãy núi Pyrenees để sang Pháp hoặc ngược lại. Nhưng dãy núi này thì vẫn chưa đặc biệt là đâu, chưa đặc biệt là gì so với một hòn đảo nằm ở biên giới của Pháp-Tây Ban Nha. Ngay ở đầu phía tây của biên giới Pháp-Tây Ban Nha, nơi sông Bidasoa đổ ra vịnh Biscay, tức là khu vực Đại Tây Dương, có một hòn đảo nhỏ đến mức thì nhiều người nhìn trên bản đồ có khi còn không nhìn thấy, nhất là những cái bản đồ cỡ nhỏ. Đó là đảo mang tên đảo Fesan. Hòn đảo chỉ dài khoảng 200 m, rộng chừng 40 m, diện tích vỏn vẹn chỉ 6.800 m², tức là nó chỉ to hơn một sân bóng đá đôi chút. Thế nhưng đây lại được xem là một lãnh thổ có chế độ chủ quyền đặc biệt nhất trên thế giới. Về địa lý, đảo nằm đúng giữa sông Bidasoa, con sông dài khoảng 66 cây số, bắt nguồn từ dãy núi Pyrenees rồi đổ ra Đại Tây Dương. Trong nhiều thế kỷ, hòn đảo này được coi là một ranh giới tự nhiên giữa Pháp và Tây Ban Nha. Vì hòn đảo nằm ngay giữa dòng sông nên không thể nói nó hoàn toàn thuộc về Pháp hay là thuộc về Tây Ban Nha. Bờ nọ có một tí, bờ kia có một tí. Và hai nước này đã giải quyết rất là thú vị. Thay vì tranh chấp mãi mãi, hai nước đã chọn ra một cách giải quyết rất là nhân văn. Họ sẽ luân phiên quản lý cái hòn đảo này. Từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 31 tháng 7 thì đảo do Tây Ban Nha quản lý. Tây Ban Nha quản lý được nửa năm thì từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 31 tháng 1 năm sau, quyền quản lý lại chuyển sang cho Pháp. Đây được coi là mô hình đồng chủ quyền lâu đời nhất còn tồn tại trên thế giới. Điều khiến hòn đảo này nổi tiếng chính vì cái cách quản lý như vậy, chứ hòn đảo này thực tế thì phong cảnh nó cũng không đẹp. Tài nguyên khoáng sản thì cũng chẳng có gì làm đáng kể, ngoại trừ đất ở trên đảo mà thôi. Và cái điều mà hòn đảo này trở nên đặc biệt chính là vị trí địa lý chiến lược và cách mà Pháp cũng như Tây Ban Nha tổ chức quản lý hòn đảo này. Chính tại hòn đảo nhỏ bé này, năm 1659, đại diện hai nước đã ký hòa ước Pyrenees, chính thức chấm dứt cuộc chiến kéo dài hơn 2 thập kỷ giữa Pháp và Tây Ban Nha, đồng thời xác lập phần lớn đường biên giới hiện nay. Ít lâu sau thì nơi đây cũng diễn ra lễ trao công chúa Maria Teresa của Tây Ban Nha cho vua Louis XIV của nước Pháp. Ở đây là một cái cuộc hôn nhân chính trị nhằm củng cố hòa bình giữa hai cường quốc. Nếu bạn nghĩ là người dân ở trên hòn đảo này thì là người Pháp hay là người Tây Ban Nha thì bạn không phải lo đâu. Bởi vì ngày nay, hòn đảo Fesan hoàn toàn không có người sinh sống, không có nhà cửa, không có làng mạc và hầu như cũng không mở cửa cho khách du lịch tự do. Trên đảo chỉ có vài tấm bia tưởng niệm và thảm thực vật tự nhiên. Thế nhưng, xét về ý nghĩa địa lý, đây là một trong những hòn đảo đặc biệt nhất của châu Âu. Một mảnh đất nhỏ nằm giữa dòng sông biên giới, nó nằm trong cái trạng thái hững hờ đúng như vậy. Nó giống như biểu tượng cho mối quan hệ Pháp-Tây Ban Nha. Từng nhiều thế kỷ đối đầu về địa lý, nhưng cuối cùng cũng học cách chia sẻ vùng đất nằm giữa mình. Tại sao lại nói Pháp và Tây Ban Nha là những đối thủ truyền kiếp? Thì đây là một trong những cặp đối thủ lâu đời nhất tại Tây Âu, và sự cạnh tranh ấy kéo dài từ chiến trường, thuộc địa cho đến sân cỏ. Về mặt lịch sử thì nguyên nhân chắc chắn nằm ở địa lý rồi, bởi vì hai nước này nằm sát nhau, đối thủ của nhau cũng là chuyện bình thường. Từ cuối thế kỷ thứ 15 đến đầu thế kỷ thứ 17, khi Tây Ban Nha trở thành đế quốc hùng mạnh bậc nhất thế giới và Pháp nổi lên thành cường quốc lớn nhất lục địa, hai bên đã liên tục va chạm trong các cuộc chiến tranh, ví dụ chiến tranh Ý, chiến tranh 30 năm, rồi chiến tranh Pháp-Tây Ban Nha. Có thời điểm, Tây Ban Nha gần như bao vây nước Pháp bằng các lãnh thổ của nhà Habsburg. Sau đó, Pháp lại đánh bại Tây Ban Nha và vươn lên thay thế vị trí cường quốc số 1 châu Âu.
Thậm chí đến thời Napoleon, Pháp còn xâm lược Tây Ban Nha, châm ngòi cho cuộc chiến tranh bán đảo kéo dài 6 năm. Vậy là trong gần 300 năm, hai nước nhiều lần đánh nhau để giành quyền lực ở châu Âu và thuộc địa trên khắp thế giới. Sang thời hiện đại thì chiến trường đã chuyển từ chiến tranh sang bóng đá, nhưng mà tâm lý cạnh tranh vẫn còn nguyên. Pháp và Tây Ban Nha đều là những cường quốc ở bóng đá thế giới, đều đã vô địch World Cup, đều đã vô địch châu Âu rồi. Hai đội tuyển thường xuyên gặp nhau ở những trận đấu lớn, ở những cái trận đấu đầy tính duyên nợ. Có thể nói, ngày xưa họ tranh nhau ngôi bá chủ châu Âu bằng gươm, bằng giáo, bằng đại bác. Ngày nay họ tranh nhau bằng quả bóng. Nhưng cảm giác về một đại chiến Tây Âu mỗi khi Pháp gặp Tây Ban Nha thì vẫn còn nguyên sức hút. Bạn thích Pháp hơn hay là bạn thích Tây Ban Nha hơn? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.